các bạn ghé thăm Mai Hoa Cooking. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món phở bò rất thơm ngon. Cách nấu lại đơn giản, phù hợp với các bạn sinh viên đi học xa nhà giống như hai con trai của mình, có thể tự nấu để ăn cho đỡ thèm. Ngoài ra các mẹ, các cô nếu có hứng thú thì mời tham khảo cách nấu của mình nha. Phần nguyên liệu cần có: 1 kg xương ống bò, 1 kg xương bò có lẫn thịt, 8 lạng bắp bò để làm bò chín, 8 lạng thịt bò loại ngon để làm bò tái, 2 củ hành tây, 1 miếng gừng. Ngoài ra cần thêm 1 miếng gừng nữa để ngâm xương khử mùi hôi và ướp thịt tái, 2 trái thảo quả, 10 cánh hoa hồi và 1 thanh quế nhỏ. Đây là những gia vị cơ bản để nấu phở. Nếu có sáo sùng khô để ninh cùng xương thì càng tuyệt vời. Ngoài ra ai thích có thể cho thêm vài cánh đinh hương và 1 nhúm hạt ngò khô nữa nhé. Cho xương bò vào nồi. Rửa sơ với nước nóng cho sạch tạp chất dính bên ngoài. Sau đó đổ ngập nước, lau khô đáy nồi rồi để lên bếp đun lửa vừa. Mình cho vào nồi một chút muối và giấm, quậy lên. Rồi đập dập 1 miếng gừng thả vào nồi, đậy vung đun từ từ. Trong khi chờ cho nước đạt khoảng 60 độ C thì mình sơ chế phần thịt. Rửa sạch cả 2 miếng thịt để ráo. Miếng thịt để nhúng tái nên lau thật khô trước khi thái. Chia miếng thịt làm 3 theo thớ dọc và lọc hết gân mỡ xung quanh. Miếng gân mỡ lọc ra lát nữa sẽ cho vào nồi ninh chung với xương. Lúc này nồi nước ngâm xương đã bốc khói nhẹ và hơi nổi bọt là đã đạt khoảng 60 độ C. Mình đảo sơ xương lên rồi tắt bếp, đậy vung ngâm khoảng 10 đến 15 phút cho xương ra hết mùi hôi cùng tạp chất. Trong thời gian này mình sẽ thái thịt bò. Miếng thịt này để làm bò tái nên mình sẽ thái thật mỏng theo thớ ngang. Miếng này là phần thăn lưng của con bò, tiếng Đức gọi là Falschesfilet, chỉ có 9 đồng 90 euro 1 kg thôi. Các bạn đừng nhầm với loại thăn chuột là Rinderfilet nha. Loại đó rất đắt, khoảng 25 đến 30 euro 1 kg thì thực sự không cần thiết, vì loại Falschesfilet này dùng để nhúng tái mình đã thấy rất là ngon rồi. Mình bằm nát 1 nhánh gừng nhỏ để ướp thịt. Hồi nhỏ hay nghe mẹ mình nói câu bò gừng trâu tỏi, nghĩa là thịt bò thì không thể thiếu gừng vì nó sẽ giúp cho thịt rất thơm và nổi rõ vị bò. Mình ướp vào đây nửa thìa cà phê muối, nửa thìa cà phê bột canh iốt. Các bạn cũng có thể thay bằng các loại bột súp khác, gà hoặc bò đều được nha. Nửa thìa cà phê đường, một chút tiêu xay, sau đó trộn bóp cho thật đều lên. Xong cho vào hộp đậy kín và bảo quản trong tủ lạnh. Xương đã ngâm được 15 phút. Các bạn thấy nước rất đục và hôi. Mình đổ ra. Rửa sạch nồi, sau đó rửa sạch từng cục xương để vào rổ cho ráo nước. Lau khô đáy nồi, bắc lên bếp. Để lửa to, rang thơm, hồi, thảo quả đã đập dập và quế. Lúc này ai có đinh hương và hạt ngò thì bỏ vào rang chung nhé. Có thể dùng đũa lật cánh hồi cho thơm đều. Rang tới khi hạt tự nảy lên, có khói nhẹ và bốc mùi thơm thì trút ra. Sau đó cho gừng và hành vào nướng áp đáy nồi. Gừng mình thái ngang làm 2, còn hành thì bổ làm 4 theo chiều dọc. Nướng cho các mặt của hành và gừng vàng đều thì lấy gừng ra, cho những vị đã rang vào nồi.
rồi đổ nước lưng nồi. Gừng đập dập thả vào. Xếp thịt bò bắp và xương bò vào nồi xong, đổ thêm nước cho ngập xương. Mình nêm vào một thìa canh muối và một gạt thìa canh bột súp. Các bạn cũng có thể dùng loại bột súp khác đều được nhé. Khi nước bắt đầu sôi thì tiến hành hớt bọt. Hớt thật sạch bọt thì nước phở mới trong. Sau đó đậy vung và để lửa nhỏ ninh trong vòng 2 tiếng. Các bạn chú ý chỉ để nước sôi liu riu thế này thì nước lèo sẽ không bị đục nha. Sau 2 tiếng mình vớt thịt bắp bò ra. Và múc nước lèo đổ ngập thịt. Lúc này hành mềm tan ra nên mình lọc qua một cái dây để lược bỏ. Sau đó đổ thêm nước sôi vào nồi xương, ninh tiếp lửa nhỏ khoảng 1 đến 2 tiếng nữa tùy theo thời gian cho phép. Mình ngâm nồi thịt vào chậu nước lạnh cho thịt nguội dần trong nước lèo. Đây chính là bí quyết để thịt giữ được độ ngon ngọt đậm đà, mềm mượt và không bị khô. Có thể thay nước vài lần cho thịt nguội nhanh. Và nếu có thời gian thì sau khi thịt nguội để vào tủ lạnh sẽ dễ thái mỏng hơn. Trong khi chờ thịt nguội thì mình chuẩn bị hành lá và các loại rau gia vị khác. Đây là hành nhà mình tự trồng, củ hơi to nhưng giòn và ngọt vô cùng. Mình chẻ mỏng ra, một nửa cho vào tô phở, còn một nửa sẽ dầm chanh, giấm với chút muối chút đường để ăn kèm. Còn hành lá thì thái nhỏ. Mình là người Bắc nên chỉ ăn phở với húng lủi, ngò gai hoặc là ngò rí. Nếu như có húng láng thì sẽ đúng vị phở Bắc hơn. Còn bạn nào người Nam thì có thể ăn thêm rau húng quế, rau ngò ôm và giá đỗ tùy theo khẩu vị của mình nha. Bây giờ thịt bò bắp đã nguội rồi. Mình không có thời gian nên không để vào tủ lạnh. Các bạn thấy cục thịt rất là mướt và không hề bị khô. Mình có thể thái được lát rất là mỏng mặc dù không để tủ lạnh. Các bạn thấy lát thịt mềm và dẻo không? Tưởng tượng sẽ tan ra ngọt lịm ở trong miệng. Nồi nước lèo đã ninh thêm được 1 tiếng. Mình đổ nồi nước ngâm bò bắp vào và nêm đếm lại cho vừa miệng. Vì mới ninh tổng cộng được có 3 tiếng nên các bạn thấy xương ống vẫn còn chưa ra hết chất ngọt của tủy. Nhưng không sao, chan cho mấy tô phở hôm nay xong, mình sẽ đổ thêm nước vào ninh thêm 3 tiếng nữa cho bữa sau. Mình cho thêm vào nửa muôi nước mắm, khoảng 1 thìa canh đường và 2 thìa cà phê bột canh. Chỗ này là khoảng 4 lít nước lèo. Các bạn chú ý nên dùng một thìa nếm riêng chứ không nếm trực tiếp vào muôi múc nha. Giữ vệ sinh như vậy sẽ không làm đồ ăn nhanh bị thiêu. Lát nữa mình sẽ vớt hết những vụn hành và vụn mỡ ra để nước lèo được trong hơn. Nước lèo và thịt đã chuẩn bị xong. Bây giờ chỉ việc luộc bánh phở là ăn thôi. Mình hay dùng loại bánh phở này. Bánh mỏng và rất dai. Luộc lại nhanh, trong vòng 1-2 phút là được. Các bạn trẻ nhớ là khi luộc xong đổ ra rổ, phải trụng sơ một lần nước lạnh thì bánh mới giữ được độ dai. Và phải dùng ngay, kẻo bánh dính lại với nhau nha. Bây giờ mình sẽ làm phở vào tô và thưởng thức. Một bí quyết nữa dành cho thịt tái. Chiêu này mình học được ở một tiệm phở Hà Nội hồi còn sinh viên. Mình rất thích nhìn cô bán phở dùng dao phay đập dẹt những lát thịt bò rồi dàn mỏng lên tô phở. Xong chan nước lèo sôi sùng sục lên, miếng thịt sẽ được tái một cách hoàn hảo,
mềm như mây, đồng thời giữ nguyên được độ ngọt ngào của thịt và không làm cho nồi nước lèo bị đục. Khi ăn các bạn có thể thêm chanh, giấm ớt, tương ớt hoặc là tương ngọt tùy theo khẩu vị của mỗi người. Nếu các bạn thấy thích video của mình thì xin nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Thân chào và hẹn gặp các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye!